đường Trịnh Công Sơn. Trịnh Công Sơn cũng tè le luôn. Đấy, mình vô lấy củi. Chà, đặt đây củi thoải mái luôn. Đấy đăng bình đăng lăng để đây hết rồi đấy. Ôi cha, gia điện, gia điện của mới kia kia đây. Mấy cái quán nhậu dọc Trịnh Công Sơn đây tè le hết luôn. Các quán nhậu Trịnh Công Sơn đây. Thuyền rồng đậu cho bến này nè. Rồi. Rồi. Ở trước là chướng ngại vật rồi. Chúng ta rẽ vào đây thôi. Hết đường đi luôn. Hết đường đi luôn.